Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn vẽ khối ngũ giác đều trong phần mềm SolidWorks, ứng dụng một số lệnh cơ bản và tô màu sắc để thể hiện cái khối Rubik ngũ giác đều của mình. Đầu tiên, trên bề mặt top, các bạn sẽ phác thảo một cái biên dạng ngũ giác đều bằng lệnh Polygon 5 cạnh các bạn ha. Ở đây, mình sẽ phác thảo như sau. Đỉnh này mình sẽ cho thẳng hàng với góc tọa độ. Và cái kích thước của mình sẽ cho cái cạnh Polygon này sẽ là 25 đơn vị độ dài của các bạn ha. Và một cái lưu ý quan trọng khi mà các bạn phác thảo một cái ngũ giác đều khối ha, thì các bạn sẽ lưu ý về góc. Mình sẽ đo kích thước góc cho các bạn xem qua ha. Thì đối với ngũ giác đều thì góc của nó sẽ là 108 độ các bạn ha. Ở đâu cũng là 108 độ hết. Đây các bạn ha. Đây. Thì đây là những cái góc lưu ý, các bạn lưu ý ha. Để làm gì? Thì các bạn sẽ thấy cái hình Rubik ngũ giác đều của mình ở đây ha. Thì góc đa giác đều sẽ là 108 độ, cho nên ở đây cũng là 108. Ở đây cũng là 108 độ. Khi mà mình nhận định được như vậy rồi thì mình sẽ đến với cái khâu tiếp theo. Các bạn click OK, chúng ta sẽ vào lệnh Surface, Planar Surface ha. Mình sẽ tạo một cái surface phẳng như thế này. OK. Sau đó các bạn sẽ show cái sketch 1 này lên ha. Show lên. Và chúng ta sẽ tạo trục Reference Geometry Axis. Trục này đi qua điểm tâm của Polygon và vuông góc với cái bề mặt phẳng này ha. Các bạn click OK. Đây, như thế này ha. Xong rồi các bạn có thể là ẩn sketch đó đi ha. Tiếp tục chúng ta sẽ dùng sketch 3D đây ha, để mình phác thảo một cái đường line như thế này. Đây, đó, vẽ ra một cái đường line bất kỳ này, như thế này các bạn ha. Và bây giờ mình sẽ convert lại cái cạnh hai bên này, convert ha. Convert cạnh bên này như thế này. Và nó là tham chiếu cho nên là mình sẽ cho nó là đường nét đứt ha. Ở đây cũng tham chiếu luôn, mình sẽ cho nó là đường nét đứt. Và mình sẽ gán góc độ 108 độ khi nãy mình vừa đề cập đến ha. Cạnh này với cạnh này 108 độ. Tương tự bên kia cũng như vậy các bạn ha. Cạnh này với cạnh này 108 độ ha. Khi đủ ràng buộc thì nó sẽ fully define cho các bạn ha. Đây các bạn thấy này, 108 độ ha, đúng với cái hình ngũ giác đều khối của mình ha. Tiếp tục một cái mẹo nhỏ là các bạn có thể là cho hai cái độ dài này bằng nhau ha, bằng nhau. Để xíu nữa mình sẽ convert cho nó nhanh ha. Các bạn click OK. Và khi có cái cạnh này rồi thì các bạn sẽ tạo mặt phẳng ha. Tạo mặt phẳng plan. Đi qua cạnh này hoặc điểm ha. Các bạn click OK. Và trên cái bề mặt này các bạn phác thảo một cái biên dạng sketch ha. Mình convert lại, tại vì mình cho nó bằng rồi ha, mình convert lại cho nó nhanh ha, convert lại như thế này đó. Và việc còn lại của mình là vẽ các cạnh còn lại thôi, như thế này, tương tự như vậy ha. Và mình sẽ cho nó tất cả các độ dài của nó là bằng nhau ha. Đây, cạnh thứ nhất, cạnh thứ hai, cạnh thứ ba, cạnh thứ tư ha, bằng nhau. Đây, và ngũ giác đều thì sẽ có cái điểm đỉnh này ha, với cái đường trung điểm ha, điểm trung điểm này nó sẽ thẳng hàng với nhau như thế này ha. Các bạn sẽ có được một cái ngũ giác đều. Các bạn click OK và tương tự mình sẽ dùng lệnh Planar Surface để mình vá ha, bề mặt này lại thành một cái surface phẳng. OK. Sau đó các bạn sẽ sử dụng lệnh Circular Pattern ha. Trục quay là trục Axis mình đã tạo ở đây. Và body này chính là cái Planar Surface của mình ha. Tạo thành 360 độ chia đều là 5 thì các bạn sẽ có được cái biên dạng như thế này. Ha, mình click OK. Đây, sắp hình thành của các bạn rồi ha. Tương tự, các bạn đã có những cái cạnh rồi, những cái cặp cạnh này ha, thì mình tạo mặt phẳng. Tiếp tục ha, lên tạo mặt phẳng, cạnh này đi qua cạnh này, đây ha. OK, và trên mặt phẳng lên 2 này. Tương tự như vậy, các bạn Ctrl 8 để lật mặt lại ha. Mình convert lại đường này, convert ha. Convert lại đường này luôn. Sau đó các bạn sẽ phác thảo bằng cách lệnh line ha, để cho nó thành cái ngũ giác đều của mình như thế này ha. Cạnh thứ nhất, cạnh thứ hai, cạnh thứ ba, cạnh thứ tư ha, bằng nhau như thế này ha. Đây. Và ngũ giác đều thì như các bạn mình đề cập hồi nãy ha, nó là 108 độ cho nên là mình gõ góc độ thôi, 108 độ là chính xác ha, chính xác. Sau đó các bạn click OK. Và mình sẽ thực hiện lệnh Planar Surface để mình vá cái bề mặt phẳng này lại ha. OK. Và tiếp tục mình sẽ dùng lệnh Circular Pattern ha. Đây, Circular Pattern. Trục quay mình đã có rồi, Axis 1 ở đây. Và cái body để quay chính là body Planar Surface này ha. Đây, các bạn đã tạo thành cái khối này đó. Đây ha. Đây, sau đó cái mặt còn lại chúng ta sẽ dùng Planar Surface luôn, tại vì mình có 5 cạnh này ha. Surface, Planar Surface. Cạnh thứ nhất, cạnh thứ hai, cạnh thứ ba, cạnh thứ tư. Trên cùng một bề mặt phẳng thì mình sẽ thực hiện được Planar Surface ha. OK ha. Như vậy mình đã có định hình được cái khối của mình rồi ha.
Các bạn có thể là ẩn đi những cái mặt phẳng này cho mình dễ thấy các bạn ha. Tiếp tục chúng ta sẽ dùng lệnh Knit Surface ha. Để mình sẽ quét chọn những cái surface này, mạc thành một và tạo luôn grid solid ha. Tạo luôn một khối solid tại vì tất cả các bề mặt surface này đóng kín ha. Mình mạc entity grid solid nè. Ok. Như vậy các bạn đã có được một cái khối đặc ha. Các bạn có thể kiểm tra chắc chắn là khối đặc bằng cách là section view nè. Đây ha, các bạn để thấy nó là một cái khối đặc ha. Đây. Đây ha. Rồi, ok. Tiếp tục để tạo những cái đường square cắt như thế này ha, hoặc là những cái fillet đen như thế này thì mình sẽ thực hiện như sau. Trên một cái bề mặt ha, một trong những cái bề mặt ngũ giác của mình sẽ phát thảo một cái biên dạng sketch như thế này ha. Đây những cái đường làm trung điểm như thế này ở đây ví dụ đây, ví dụ như thế này ha, mình sẽ phát thảo những cái đường line đây, cạnh này ha, đây song song với cạnh bên, đây song song với cạnh bên, đây các bạn có thể là cho nó đối xứng ha, hai cạnh này đối xứng với nhau qua đường trung điểm đây ha, và mình sẽ cho cái cạnh này song song với cạnh đây ha, để cho nó là song song đây, và cái cạnh này với cái bề mặt này chắc chắn song song tại vì mình đã làm đối xứng qua rồi ha. Và khoảng cách của nó ở đây ha, điểm này thì mình sẽ cho nó là 4.5 ha. Đây, vừa sát như thế này thôi. Tương tự những cái cạnh còn lại. Đây ha. 1 2. Cũng tương tự như vậy các bạn ha, cho nó là đối xứng. Hoặc các bạn thì là ràng buộc hai lần song song ha. Mình sẽ cho nó là đối xứng này và cho thằng này song song. Đây. Và khoảng cách của mình là 4.5. Đây các bạn ha, 4.5. Và cặp cạnh cuối cùng. Đây. Đây ha. Đây. Bên này thì có rồi, cho nên các bạn là chỉ cần là đối xứng thôi ha. Nó đã đang fully defined rồi. Mình cho đối xứng thôi. Như vậy ha. Sau khi tạo xong các đường line đối xứng như thế này, các bạn click OK ha, và mình sẽ dùng lệnh là lệnh split line để chia tách bề mặt nha các bạn. Mình sẽ chọn bề mặt này để chia tách. Các bạn click OK sẽ tạo ra các đường này. Và mình sẽ dùng các đường này để làm cái swap cắt ha. Cho nên mình sẽ dùng nhóm lệnh là composite curve để in lại biên dạng đường cơ ha. Đường cơ thứ nhất 3 đường, click OK. Rồi tạo đường cơ thứ hai, composite curve thứ hai ha. Các bạn sẽ tạo lần lượt như vậy ha. Tiếp tục đường cơ thứ ba. Đây, composite curve ha. OK. Tiếp tục composite curve thứ tư. 1 2 3. Đây ha, các bạn để chuột phải để OK nhanh. Composite curve tiếp tục đường cơ cuối cùng. Đây ha. Đây, như vậy các bạn đã tạo ra được 5 cái đường cơ ha. Sau đó các bạn sẽ dùng lệnh square cắt thông thường của mình ha. Square cắt đây, cắt bằng biên dạng là singular profile, mình cho nó cắt là 0.7 ly đi các bạn ha. Đây như thế này, cắt thứ nhất này. Mình click OK này. Đây, tương tự như vậy ha. Square cắt, cắt thứ hai, singular profile 0.7 mm. Tương tự như vậy, các bạn sẽ làm cho đến đường cuối cùng. Square cắt, đường thứ ba, singular profile 0.7. Đây các bạn ha. Tiếp tục square cắt hai đường nữa thôi, singular profile ha, 0.7. Đây. OK, và square cắt đường cuối cùng, singular profile 0.7 như này ha. Click OK. Đây các bạn ha. Sau đó mình có thể là dùng lệnh mirror ha, các lệnh mirror qua các mặt phẳng để mình có thể là pattern những cái step cắt này về các bề mặt còn lại ha. Như ở đây mình làm theo lệnh mirror, tạo một cái plan này. Plan đi qua cạnh này và đi qua trung điểm của đa giác này ha. Đây, như thế này các bạn ha. OK, mình đã tạo được mặt phẳng đối xứng, mình muốn mirror cái square này qua bên này ha. Và mình sẽ tạo cái mặt phẳng đối xứng thứ hai, tại vì SolidWorks 2022 hỗ trợ các bạn ha. Thì mình sẽ tạo một cái mặt phẳng plan thứ hai, đi qua cạnh này và đi qua cái điểm trung điểm ở đây ha. Đây. Đây. Và mình sẽ đối xứng qua hai mặt phẳng cùng một lúc ha. Lệnh mirror các bạn ha. Đây. Và mình sẽ chọn mirror face nè, face thứ nhất, face thứ hai, đây ha. Và feature to mirror, mình sẽ chọn là feature square ha. 1 2 3 4 5 ha. Đây. Các bạn thấy ha, mirror qua hai bề mặt cùng một lúc. Các phiên bản cũ thì mirror cũng sẽ hơi lâu một xíu các bạn ha. OK. Tiếp tục mình cũng sẽ tạo mặt phẳng tiếp để mình mirror các bạn ha, cho nó nhanh. Ở đây thì mình sẽ tạo một phẳng plan này. Đấy, qua cạnh này, qua điểm này. Đây. OK ha. Và mình sẽ mirror qua một mặt phẳng thôi, tại vì mirror này là 3 cái rồi ha. Thì mình sẽ thực hiện lệnh mirror. Mirror face
ha, đây ha, và swap này của feature này của mình sẽ lấy feature đây ha, mirror 1 của mình, các bạn sẽ thấy này, qua 3 mặt đây này, đây ha. Ok ha, khá là nhanh. Đây. Rồi tiếp tục tương tự như vậy, mình sẽ chọn mặt phẳng bên này, tạo mặt phẳng bên này ha, blend, đi qua cạnh này và đi qua trung điểm đây ha các bạn ha. Đây. Đó, có mặt phẳng đối xứng rồi. Thì mình sẽ thực hiện lệnh mirror. Đây ha. Có mặt phẳng đối xứng đây này. Feature của mình sẽ là đây. Đây ha. Các bạn sẽ thấy nó qua 3 mặt đây ha. Rồi, click OK. Đây. Còn 3 mặt bên này nữa. Các bạn sẽ tạo blend tiếp ở đây ha. Blend. Mình sẽ tạo mặt phẳng ở đây, ví dụ như vậy, qua cạnh này và đi qua điểm tâm của cái thằng này ha. Đây. Đây. Và mặt phẳng này mình sẽ làm mirror. Các bạn thực hiện lệnh mirror và chọn lệnh feature mirror là đây ha. Đây. Các bạn sẽ thấy ha. Nó phủ qua 1-2 mặt rồi. Đây, OK. Thế này. Và chỉ còn 3 mặt nữa thôi, 3 mặt này ha. Thì các bạn có thể là chọn tạo thêm mặt phẳng này nữa. Đây ha. Blend. Đi qua cạnh này. Đây ha. Và đi qua trung điểm ở đây. Đây. Và mình sẽ chọn mirror. Và mirror lệnh là lệnh mirror này. Đây ha. Các bạn có thể thấy đây. Đây. OK. Chỉ còn một mặt nữa thôi. Còn một mặt nữa thôi thì mình sẽ mirror cái mặt chính này ha. Tạo mặt phẳng. Blend. Đi qua cái cạnh này. Và đi qua trung điểm thằng này ha. Đây. OK. Và mình sẽ mirror. Thực hiện lệnh mirror ha. Và mirror feature này. 1, 2, 3, 4, 5. Đây các bạn ha. OK. Mặt cuối cùng. Như vậy mình đã mirror xong. Và các mặt phẳng của các bạn có thể là ẩn đi ha. Cho nó dễ nhìn. OK. Ẩn hết đi. Như thế này các bạn ha. Tiếp tục mình cũng có thể là ẩn trục đi luôn ha. 3D Sketch mình ẩn luôn nè. Ẩn luôn cái trục nè. Như thế này ha. Và cái nhóm đường cơ của mình cũng có thể là ẩn đi nè. Đây ha. 1, 2, 3. Ẩn hết nè. Đây. Và chúng ta có thể là thực hiện fillet ở các cạnh sắc nhọn này ha. Thì chúng ta sẽ thực hiện lệnh fillet. Và fillet mình thực hiện ở đây cũng là 0.7 luôn ha. Và các bạn sẽ chọn nhanh như sau. Chọn cạnh thứ nhất này. Sau đó chọn bản nhanh bằng cách là rê chuột ha. Đây, chọn tương ứng này. Đây các bạn ha. Chọn cạnh này. Và chọn các đặc điểm tương ứng của nó này. Đây, chọn cạnh này. Chọn này. Tương tự cạnh bên này. Các bạn sẽ chọn nhanh như vậy ha. Cho nó nhanh. Đây. Chọn cạnh. Và chọn kiểu ha. Đây, chọn cạnh. Chọn kiểu. Như thế này ha. Chọn cạnh này. Chọn kiểu này. Đây ha. Chọn cạnh. Đây, chọn option. Đây ha. Tương tự. Các bạn cứ chọn như vậy ha. Đây. Mặc dù nó nhiều cạnh nhưng mà các bạn chọn như vậy thì cũng thấy nó khá là nhanh đấy. Đây ha. Chọn các kiểu nè. Chọn cạnh. Đây. Và mình chọn kiểu ha. Tương tự như vậy. Chọn cạnh. Và chọn kiểu ha. Đây. Đây các bạn thấy ha. Rồi. Chọn cạnh. Và chọn kiểu ha. Đây. Tương tự. Chọn cạnh. Và chọn kiểu tương ứng. Đây ha. Đây. Rồi. Các bạn kiểm tra ha. Tất cả các cạnh đều đã được fillet rồi nè. Khá là nhanh. Và các bạn click OK. Bây giờ sẽ đến phần tô màu các bạn ha. Thì tô màu chúng ta sẽ chọn cái màu là solid với kiểu màu light ha. Màu đỏ. Các bạn rê chuột trái vào. Mình sẽ tô màu mặt phẳng chính giữa này trước ha. Các bạn cứ tô các điểm tâm trước. Xíu nữa mình sẽ chỉnh sửa lại sau ha. Tiếp tục màu vàng kế bên. Ví dụ như vậy ha. Và ở trên này dùng là màu trắng như thế này ha. Và ở đây là màu xanh lá ha. Xanh lá như thế này. Tiếp tục ở bên này là màu xanh dương. Đây ha. Xanh dương. Và màu còn lại sẽ là màu hồng. Ví dụ như vậy ha. Màu hồng. Đây. Rồi. Và mặt còn lại phía bên này. Màu trắng bên trên thì mình sẽ cho nó là màu đối của nó là màu trắng lại led ha. White led bên dưới cho nó sáng. Trắng sáng. Tiếp tục là màu đỏ ha. Màu đỏ đối như thế này. Đỏ bên này. Đây ha. Và màu vàng sáng đối. Đây ha. Đây. Như thế này. Rồi. Và màu xanh. Xanh lá cây đối luôn. Như thế này ha. Đây. Và màu xanh dương. Dương đối bên này. Đây. Mình sẽ cho nó là màu xanh dương. Đây các bạn ha. Và còn một màu duy nhất thôi. Thì mình sẽ tìm một cái màu nào đó ha. Ở đây mình sẽ tìm một màu bất kỳ ha. Ví dụ như là màu này đi. Mình sẽ cho nó như thế này. Đây ha.
Rồi, và các bạn sẽ chọn là Display Manager ha, để quản lý cái màu sắc của mình. Ví dụ các bạn click vào màu đỏ này, nó hiện lên màu đỏ đây này. Các bạn sẽ Edit Appearance ha. Và mình sẽ chọn tiếp những cái bề mặt xung quanh nó là màu đỏ ha. Đây. Và các bạn sẽ chọn lần lượt cho các mặt còn lại ha, như thế này ha. Ok. Và mình sẽ làm thêm một mặt nữa. Đây ha. Edit Appearance. Và các bạn sẽ chọn thêm những cái màu, những cái bề mặt mà nó sẽ có cùng màu này. Đây các bạn ha. Đây. Và các bạn có thể là tô màu cho body trước chẳng hạn ha. Tô màu cho body nè, ví dụ là mình chọn kiểu màu đen ha, màu đen tô màu cho body. Tô màu cho body thì các bạn để chuột vào đây ha. Và mình sẽ chọn kiểu body ha. Để các mặt nó là những cái màu sắc của mình. Còn body là những cái đường này nè, những cái đường sót lại mình sẽ cho nó là màu đen, màu của body ha. Và màu hồng thì các bạn sẽ tiếp tục Edit Appearance. Mình sẽ chọn ha, những cái mặt màu hồng đây. Đây. Như thế này các bạn ha. Và mình sẽ chọn lần lượt như thế ha, màu vàng nè, Edit Appearance và chọn những cái mặt sẽ là màu vàng. Đây. Ok, và những cái màu sắc còn lại thì mình sẽ tua nhanh nha các bạn. Và đến bề mặt cuối cùng ha, các bạn sẽ tô màu. Đây. Ok. Sau khi xong thì các bạn sẽ có được một cái khối Rubik ha, và cái khối ngũ giác đều như thế này. Đây ha. Chúc các bạn thành công.